Xin chào các bạn, mình là Hồng, kỹ sư của Ater SCADA. Như lời ước ở video sử dụng driver Mitsubishi Zero, thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng driver Mitsubishi Ethernet. Thì những driver này thì giúp các bạn tạo nhãn SCADA cách dễ dàng và không cần phải code. Để hiểu rõ chi tiết hơn, các bạn đi vào phần hướng dẫn của mình nhé. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng driver Mitsubishi Ethernet và tạo dáng SCADA. Khi sử dụng driver Mitsubishi Ethernet sẽ giúp các bạn tạo dáng SCADA rất là dễ dàng và không cần phải code. Rồi trước tiên các bạn cần download các gói phần mềm của Ater SCADA. Thì ở đây gồm có hai gói. Thì khi dự án của các bạn mà cần lưu trữ dữ liệu report alarm thì các bạn tải gói thứ nhất, còn gói thứ hai là dành cho những dự án đơn thuần chỉ là điều khiển và giám sát, không cần lưu trữ dữ liệu thì các bạn tải gói thứ hai. Thì hiện tại Ater Driver Server đóng gói chưa có driver Mitsubishi Ethernet. Các bạn cần download ở đây, download driver Mitsubishi. Các bạn download. Ở video trước mình đã hướng dẫn các bạn sử dụng driver Mitsubishi Zero rồi. Video này các bạn hướng dẫn các bạn sử dụng driver Mitsubishi Ethernet. Bạn click vào download, tải về xong bạn chạy file cài đặt đó. Thì nó sẽ tự động tạo ra cái file ở trong thư mục này. DC driver này, tạo ra Mitsubishi Ethernet.dll. Rồi bạn mở phần mềm Ater Driver Server lên. Rồi mình đây click vào Edit Channel đây mình đặt là Mitsubishi driver, bạn chọn driver Mitsubishi Ethernet, open. Rồi các bạn nhấn OK. Tiếp tục các bạn chọn kiểu PLC của mình. Đây mình dùng là FS3U, cái dòng quy nha, dùng quy FS3U, nhấn OK. Rồi các bạn chọn new device và đây mình đặt là FS3U. Dùng Mitsu bọt nó thì mình sẽ chỉ các bạn có cách cấu hình ở trên Mitsu. Mở phần mềm nó lên. Rồi các bạn vào PLC parameter ha, Ethernet bọt, không cầm Ethernet trên đó. Channel đây bạn chọn channel 1, đây là địa chỉ IP. Địa chỉ IP các bạn vào mới cùng lớp mạng với lại cái địa chỉ của driver server nha, 92.168.1 nè. Rồi thì 1.6 IP router thôi, rồi đúng vào. Rồi bạn kênh bọt ha, bọt thì bạn vào open setting, dùng MC protocol để 8.000 nó bạn download xuống dễ xíu. Rồi đây là 166 đúng không, 8.000. Đây đọc công ty này mình sẽ hướng dẫn sau. Nhấn OK, nhấn new tắt thì mình chọn là có tí là M edit 1 tắt address. Ở đây có thể đọc được những cái tắt, những cái điểm vùng nhớ như là vùng nhớ X, vùng nhớ Y, vùng nhớ D, vùng nhớ M. Tắt name ở đây các bạn thể đặt tên gợi nhớ, đây mình đặt tên 1, đặt tên kỳ nha. Tắt address thì các bạn phải đặt tên đúng. Sẽ các bạn nhấn apply. Rồi còn tắt nói X tiếp theo là Y nha. Y này là Y không, Y không. Cái này để mình trước khi ấy mình giải thích chương trình này tí là 10 nó đóng là Y không thì bọt nè. Để 20 sẽ có giá trị là 200 này, mua nè. Đây bây giờ có vùng nhỏ 200, để 200 cái vùng nhỏ sẽ tăng dần.
Còn vùng nhớ X1 này khi nhấn thì nó sẽ bị nam sẽ sáng. Cái này là nút nhấn, mình có tặng nhớ sử dụng cái nút nhấn ở ngoài thì nam sẽ sáng. Cái chương trình để tăng cái vùng nhớ D200 này lên. Tắt hết XY này là thấy nhớ M0 không? D20 cái này kỳ liền kỳ short giá trị 200. Mỗi lần tiếp tục là cũng nhớ D200 này kỳ short không tăng lại không vào nhớ Y5 cho khi nhấn nút nhấn một nhấn thì nó sẽ sáng. Nhớ đưa lên là cuốn nè. Mình sẽ hướng dẫn các bạn đọc multi nha. Multi đã tham mau thời gian mà đều quét để kiểm tra một bét. Đây là cái thời gian mà đọc log một lần, cứ 900 ms để đọc một lần, 900 ms đọc một lần. Thì gồm các vùng nhớ X, vùng nhớ Y, M, vùng nhớ D. Thì vùng tương tự như là Driver Mitsubishi Zero, From cũng là vùng nhớ bắt đầu, Count chính là số lượng vùng nhớ ở sau của vùng nhớ From. Khi chọn bạn click vào đây, bạn nhấn OK là xong. From đây mình để là 0, ví dụ để 0 vùng nhớ X0, Count mình để là 8. Cái này là những từ X0 đến 8 nha, và từ X0 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 là đủ 8 rồi. Vậy đếm số lượng nha, 8 rồi. Ví dụ để đây là số 2 thì là 2, 3, 4, 5, 6, 7 đến 10 đến 11. Đọc từ vùng nhớ X2 đến 11 đủ 8. Tương tự như vùng nhớ D, nó tương tự như những vùng nhớ Y, vùng nhớ M như vậy. Và cao ở đây tối đa của nó là 254 bit nha, hãy nhớ nha, cao ở đây là 254. Nhớ D, vùng nhớ D thì cũng tương tự, cũng bắt đầu như là bắt đầu được không, cao bạn để là 2 đi, ví dụ thôi nha. 2 thì nó đọc được 0 đến 1 đủ 2 rồi. Ví dụ để đây là số 1, đây số 5 thì để 1, để 2, để 3, để 4, để 5 trùng hơn, để số 2 đi, để 2, để 3, để 4, để 5, để 6. Đó. Đọc số lượng phía sau đó là 5 rồi. Nhấn xong click vào OK. Hiện tại ở đây mình để những vùng nhớ đơn có X1 có giá trị thôi. Thì khi đọc lớp multi block thì bạn khó thấy. Các bạn mà dự án lớn á, cái multi là dành cho những dự án lớn, đọc nó nhiều vùng nhớ, không thể đọc chậm, phải đọc nhanh thì bạn sử dụng multi block. Còn nếu trong những dự án bình thường thì bạn chỉ đọc được đơn giản như vậy được rồi. Thấy thời gian tăng không, đều, nó chạy đều không. Rồi sau khi driver thì các bạn mở mình bị tách video để tạo một cái tag file để lên từ Visual Studio. Các bạn biết SCADA thì nó sẽ chỉ cần tag file đó để lấy dữ liệu từ đây. Mở phần mình bị tách video lên, nhấn new, driver, nhấn add driver client. Ok, localhost ở đây chính là này, địa chỉ này cái này trong 68.164 đây nha, địa chỉ của driver server 2.168.64 connect vào đây, tool import tất cả vào đây. Ok, đây người được đưa lên này. Rồi sau khi tạo xong bạn restore để tạo cái tag file.
save. Đấy, rồi reset thôi, reset. Đó, thì lúc này nó đã tạo được tag file đó. Khi lên lát tạo dạng SCADA thì bạn rất là dễ dàng. Rồi giờ bạn mở phần Visual Studio để tạo dạng SCADA. Trước tiên các bạn cần kéo eDriver ra trước. Rồi bạn nhớ nãy là có vùng nhớ D20 và vùng nhớ D200 hiển thị số không? Kéo những eDriver ra. Rồi cái đặt đó. eDriver mình cho eDriver 1, path name là D20. Rồi sẽ được tí nó to ra. Rồi giữ đi. Đó. Chỉnh dần lớn lên để là 25. Slide fishing luôn tạo cái khung. Rồi tương tự vậy copy ra. Có hình khác nó mới tách name nó như khác D200, nhớ D200. Rồi bạn nhớ mình có nút nhấn mà sẽ ngỏ ra không? Nhớ nút nhấn thì ra sẽ thấy không? Rồi nút nhấn thì cái email ra email. Rồi sẽ kiếm hình nút nhấn mình bỏ vào nha. Rồi nhỏ eDriver 1, tắt name chọn là x1 email. Khi mức 1 thì sẽ hình nào, khi mức 0 hình nào. Trong màu xanh này nha. Khi ở mức 0 màu sáng. Ok. Rồi. Kết một cái hình khác nha. Chọn mình nhớ khác. Này nhớ đi tâm nè. Khi kích hoạt thì nó sẽ là tên nó member này. Màu xanh này. Cái mức 0 thì nó sẽ màu xám. Ok. Đây. Xong rồi. Đấy, rất là đơn giản, bạn không cần có gì thì bạn chỉ cần kéo thả và dùng thôi. Đấy. Rồi bạn nhấn start. Rồi bạn chờ tự nhiên nó load lên. Đấy, nhớ để mình có giá trị 200 để tăng này. Rồi mình sẽ thử bật nút nhấn nó ngồi nha, bạn sẽ nghe tiếng ở trong video. Tí nữa mình sẽ quay video thực tế cho các bạn xem. Nó bật lên. Thì nút nhấn X1 trạng thái đổi sang 1 đổi màu rồi. Mình tắt. Bật. Rồi mình sẽ tắt. Đây, lúc này các bạn có thể quan sát trên đây luôn. Hay giá trị 161 không? Đây, lên 100. Rồi màn hình sẽ sang đây. Hay giá trị lên 1 không? X1 và X5 lên 1. Tắt. Rồi không. Giờ mình sẽ quay video thực tế cho bạn thấy nha. Ở đây mình sử dụng BLC FXPO và cái module mở rộng FXPO Internet. Mình sẽ đây là một cái nút nhấn. Rồi đây là hình giao diện điều khiển của mình. Quan sát trong màn hình thì mình sẽ tự bật nút nhấn nha. Giờ sẽ giao diện đổi trạng thái và cái giá trị này nó tăng đột BLC. Rồi tắt. Mình bật. Điều khiển nó sáng lên. Trên đây cũng là sáng nè. Đấy, i5 không, x0 không, x1 nhé. Tắt nè. Trên giao diện cũng là tắt. Này cũng tắt nè. Đấy. Đây khá là hay đấy.
Còn hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn thấy hay và hữu ích thì đừng quên cho mình một like, một subscribe để ủng hộ mình nhé, cũng giúp các bạn có thể nhận được những video demo sớm nhất. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.